Bởi vì cái bài pháp này nó vô cùng quan trọng trong cuộc đời của các con từ giờ trở đi, để con sống hòa thuận, vui vẻ với tất cả anh em, bạn bè, người thân của mình. Người khác họ có thể nói ra những cái lời hiểu nhầm, nói ra những cái lời có thể là buột miệng, vô tình hay cố ý động chạm đến bản ngã của con, thì ta có thể chấp nhận được. Nhưng các con đã nghe những cái bài pháp của ta rất là nhiều rồi. Đấy. Và ta đã chỉ dạy cho từng ni từng tí một rồi, mà các con vẫn không biết cách để kiểm soát mình. Các con nên nhớ là kiểm soát mình, kiểm soát cái tâm của mình, kiểm soát cái đầu óc của mình, và kiểm soát cái từ trường tiêu cực mà Thượng Đế đẩy vào ấy, thì các con chưa biết áp dụng thực hành những gì ta chỉ dạy. Và các con chỉ thực sự có được sự bình an, hạnh phúc, vui vẻ, hòa đồng với người khác khi và chỉ khi các con thực sự hiểu chính con người thật của các con, hiểu được cái cách vận hành của Thượng Đế bên trong tâm của con, và hiểu được cái cách vận hành của Thượng Đế ở hình tướng khác. Khi hướng vào bên trong nó rất là khó. Dạ vâng, con xin sư phụ khai sáng cho con ạ. Thì mỗi lần như vậy con nhắm mắt lại, thả lỏng người ra, nhắm mắt lại, hít thật sâu, thở ra từ từ. Khi con hít vào ấy thì hít thật sâu vào, đưa cái khí vào trong bụng mình, đưa cái khí xuống đan điền, xong giữ một lúc, giữ khoảng độ 5 giây. Giữ một lúc có nghĩa là không thở ra không thở vào, xong bắt đầu lại thở hết ra, hóp bụng lại thở hết cái khí trong người ra. Khi thở hết khí trong người ra thì lại giữ một lúc khoảng 5 giây. Đấy, xong lại hít ra hít vào như vậy khoảng độ 5 phút, 5 đến 10 phút. Trong khi mình làm như vậy thì mình thành tâm mình niệm Om Phật Tổ Tối Cao, Om Đức Phật Tịnh Quang, xin Ngài gia trì cho con. Thì mỗi lần khi con hít vào thở ra như vậy ấy, là nó đưa cái khí mới vào. Đấy, nó thanh lọc cái thân tâm này, con hiểu chưa? Thanh lọc cái Dạ. khí trong người ra, và nó có cái khoảng trống ấy. Cho nên khi mà Phật Tổ Tối Cao gia trì xuống, Minh Sư, hóa thân của Minh Sư đến gia trì cho mình, thì nó có khoảng trống để gia trì vào thì nó dễ hơn, con hiểu chưa? Và khi con Dạ hít vâng như vậy ạ. thì các con định tâm lại được. Định tâm lại được trong khi mình hít ra thở vào là mình thật chuyên tâm, mình tập trung vào cái hơi thở của mình tập trung vào trí huệ của mình, thì tự nhiên là nó định tâm lại được, con hiểu không? Còn nếu mà bình thường mà tâm của con nó hướng ra ngoài nhiều quá, khi mà mình ngồi xuống thì mình không có cái chỗ trụ vào. Đó, cho nên là tâm nó cứ loạn động thôi, nó cứ năng xăng, nó chạy đây chạy đó, chạy lung tung, thành ra rất là khó thiền đó nha. Mỗi lần như vậy các con cứ thật là thành tâm hít thật sâu, thở ra từ từ, bên trong thầm niệm Om Phật Tổ Tối Cao, Om Đức Phật Tịnh Quang bên trong con, xin Ngài, cầu xin Ngài gia trì cho con. Đấy, để con ngồi thiền được thanh tịnh và nhận được nhiều lực lượng gia trì từ các ngài. Tự nhiên là con cái buổi thiền đấy rất là tốt con nhá. Các con thiền có con nào thiền mà có cái trải nghiệm gì hoặc là có cái khó khăn gì, các con cứ nói hết ra, ta chia sẻ cho con, cả đời lẫn đạo. Dạ, con chào sư phụ. Con bộ Chào con con. ở Nha Trang. Dạ. Con bộ mà thấy buồn cười. Chỉ một phút gọi là nông nổi thôi, hiểu chưa? Một phút mà không làm chủ được thôi, tự nhiên là gieo cái họa giải quyết mãi chưa xong. Dạ vâng. Hôm nay con cũng xin ngài khai sáng cho con cũng thiền cũng từ bữa rắc rối nên là thiền được ít lắm ạ. Thì thấy con thấy không? Các con không áp dụng thực hành những gì ta chỉ dạy, một phút nó gọi là nóng nổ, một phút nông nổi, con hiểu chưa? Nhập vào từ trường tham sân si, không làm chủ được thân khẩu ý, gây ra cái họa, xong là giải quyết mãi mà
cho nên rất là khó thiền, là đúng rồi, con hiểu chưa? Và thì ngài hóa giải cho con cũng lúc thiền chỉ được coi như là 1 tiếng trở lại thôi, thì lại coi như là vọng tâm không thiền được mấy. Thế, ok con, hôm nay ta chia sẻ thêm công đức cho con. Thứ hai nữa là cái nhân mình đặt xuống, con hiểu chưa, thì mình cứ từ mình nhận cái quả, con hiểu chưa? Mình cố gắng là đừng tạo những cái nhân không lành, con hiểu chưa, để cuối cùng mình phải gặt cái quả không lành. Đấy, gặt cái quả không lành này vừa mất tiền mất của, vừa mất thời gian, tâm nó lại không được bình an để mà thiền được, con hiểu không? Mà cũng rất là khó, các con hiểu chưa, rất khó để các con áp dụng thực hành những cái lời ta chỉ dạy được. Bởi vì chỉ khi con thực sự rất là ngấm những cái lời pháp của ta, những cái lời khai sáng của ta, có con quay ở bên trong, có con hiểu chính con người thật của con, thì từ đó con mới áp dụng thực hành nó dễ được. Còn các con cứ nghe, hôm nay nghe xong ngày mai lại quên. Các con phải nghe đi nghe lại và áp dụng thực hành, và phải đào sâu cái trí huệ của mình để quán chiếu, thì các con mới áp dụng thực hành được. Bởi vì nhiều khi các con không biết là con cứ chạy theo những cái từ trường mà Thượng Đế Ngài đẩy ra đẩy vào, luôn cả những cái từ trường tham sân si, từ trường nóng giận, những cái từ trường nói ra, buột miệng nói ra, gây nên cái sự hiểu nhầm đối với người khác, đối với người thân của mình, đối với bạn bè của mình, rồi làm họ hiểu nhầm, và thậm chí là những cái từ trường nóng giận để các con không làm chủ được cái thân này. Đấy, rồi đánh người ta, rồi gây ra cái hậu quả rất là khó lường, con hiểu chưa? Đấy, cho nên ngày hôm nay ta sẽ chia sẻ tiếp cho con, để con cố gắng tu hành thăng hoa hơn, nhanh hơn, bằng cách là gì? Các con phải thực sự hiểu được cái sự vận hành của Thượng Đế bên trong con, hiểu được cái sự điều hành của vị Phật bên trong con. Cho nên là ta luôn luôn nói với con ấy, các con chính là Phật, chính là Thượng Đế, nhưng bởi vì các con đang bị che lại, đang bị cái màn vô minh ấy, nó chụp lên người các con, chụp lên đầu các con, làm con cứ quên mình là Thượng Đế, quên mình là Phật, rồi chạy theo những cái từ trường tiêu cực. Mà những từ trường tiêu cực này là chính Thượng Đế lại đẩy vào các con, đẩy vào cái thân xác này, đẩy vào cái đầu óc tâm trí này. Đấy, con không tỉnh táo, các con không biết chọn lựa, các con lại nhập vào cái từ trường tiêu cực. Các con hiểu chưa? Đấy, mà cái từ trường tiêu cực này thì nó sẽ làm các con khổ và làm cho người khác khổ, nếu như các con nhập vào rồi nói ra trong sự mê muội, trong sự vô minh, rồi động chạm những cái bản ngã của những người khác. Các con hiểu không? Cho nên hôm nay ta chia sẻ cho con thâm sâu về vấn đề này, thì con mới hiểu được. Nó không khó, nhưng mà nó đòi hỏi các con phải sống với cái sự sáng suốt của mình thường xuyên liên tục, sống với tánh biết, tánh thấy, tánh nghe của mình thường xuyên liên tục, và phải biết nhẫn nại, biết kìm nén, hoặc biết chọn lựa những cái từ trường, những cái thông tin tích cực, hoặc khi mình nói ra mình thật là cẩn thận, nếu không là sẽ ảnh hưởng đến chính cuộc sống của mình và người thân của mình. Các con hiểu không? Bởi vì ở hình tướng các con thì Thượng Đế Ngài đẩy cái từ trường vào, nói ra với người kia như thế này như thế kia. Đấy, nhưng ở hình tướng của người đối diện nghe thì chỉ cần một câu nói các con nhỡ miệng, hoặc là nói một cách không có chọn lọc, không có lựa lời, thì sẽ gây ra sự hiểu nhầm. Bởi vì ở đầu óc người kia, Thượng Đế sẽ đẩy từ trường cho hiểu nhầm, gây ra sự hiểu nhầm. Thành ra là nên nó mới có cái chuyện gọi là xích mích, cãi nhau, tranh luận đúng sai. Rồi có những người họ khi con nói nhỡ miệng ra thì có người họ nói ra, có người họ không nói ra, họ cứ ấm ức, họ giữ trong lòng. Trong ngày hôm nay
mình bị ấm ức một chút, ngày mai ấm ức một chút, thì cái ấm ức đấy nó cứ dần dần nó lớn lên, nó lớn lên trong tâm của họ, và nó thành ra cái thành kiến bên trong của họ, cho đến một lúc nào đó là nó bùng nổ. Các con hiểu chưa? Các con phải hiểu được cái nguyên lý vận hành của Thượng Đế bên trong các con. Ở hình tướng các con thì Ngài đẩy từ trường cho nói ra như thế này, mà các con lại không biết chọn lựa cái cách nói làm sao để cho nó lọt lỗ tai người khác, người khác cảm thấy được tôn trọng, người khác cảm thấy được yêu thương, và người khác người ta cảm thấy được vui vẻ. Các con không biết cách nói này, các con cứ hay nói kiểu đâm thọc ấy, nói kiểu gọi là sóc xỉa, thành ra là cứ động chạm đến cái bản ngã của người khác. Mà chỉ khi có những cái từ ngữ động chạm đến bản ngã, động chạm đến cái tôi của người khác, thì ngay lập tức cái vị Phật bên trong họ đẩy từ trường tức tối, đẩy từ trường tham sân si vào cái người đó, và người ta sẽ bật lại. Các con hiểu không? Mặc dù là trong cái lời nói của con nói ra nó không có ý gì cả, thậm chí là nó xuất phát từ ý tốt, nhưng mà khi xuất phát từ ý tốt mà không biết cách diễn đạt, không biết cách nói ra một cách rõ ràng minh bạch, thành ra là sẽ gây đến sự hiểu nhầm. Cho nên ý tốt lúc đấy nó thành là ý xấu. Các con hiểu không? Cho nên khi các con nghe cái bài pháp này thì ai đó con nhỡ mồm nói ra, thì các con phải thừa biết rằng đây là người ta nhỡ miệng, người ta nói ra trong cái sự không sáng suốt, thì mình bỏ qua. Con hiểu chưa? Hoặc nếu mà mình chưa hiểu ấy, thì mình mới hãy hỏi cái người đó là ý của anh chị là như thế nào, ý của chồng như thế nào, ý của vợ như thế nào, có phải như thế này không, để tránh tình trạng hiểu nhầm. Bởi vì chỉ cần cái người đối diện họ nói ra với mình mà không rõ ràng ý, không giải thích một cách minh bạch ấy, thì ngay lập tức cái đầu óc của con, Thượng Đế sẽ đẩy cái từ trường hiểu nhầm vào. Các con hiểu chưa? Nhưng tại sao có nhiều người than vãn rằng không biết đời này con làm sao ấy, mà cứ nói chuyện với những cái người lúc đầu rất là thân quen, rất là tốt bụng, nhưng sau một thời gian họ cứ hiểu nhầm. Con hiểu chưa? Họ cứ hiểu nhầm rồi họ dần dần xa lánh con, cũng bởi vì mình không biết cách nói ra. Mặc dù cái ý mình nói trong cái thâm tâm của mình là tốt, ý tốt, nhưng mà không biết cách diễn đạt, thành ra gây ra cái sự hiểu nhầm không thể tránh khỏi được. Các con hiểu chưa? Đấy là ta chưa kể đến những cái tình huống mà ông Thượng Đế ông cố tình. Ngài cố tình là như nào? Các con nói một cái ý với người kia như thế này, như thế kia, một cách rõ ràng luôn ấy, bằng cái ý tốt luôn, nhưng Ngài dùng cái lực lượng, cái Phật lực, Ngài che đi, che bớt đi. Tức là trong cái câu đó có 10 từ, Ngài che đi 1-2 từ, tức là các con sẽ không nghe rõ 1-2 từ, hoặc 1-2 từ đấy thậm chí còn bẻ sang từ khác. Con hiểu chưa? Đấy, bẻ sang một từ khác, thành ra hiểu nhầm. Các con hiểu chưa? Các con chưa hiểu được, chưa ra biển, chưa hiểu được Thượng Đế, nên chưa hiểu được cái cách vận hành của Thượng Đế. Đây là trò chơi của Thượng Đế. Các con hiểu chưa? Và đây là bài khảo của Thượng Đế, bắt buộc các con phải, khi nói ra phải rất là cẩn thận, phải thật là cẩn thận với lời nói, và phải nói bằng những ngôn ngữ rất là dễ hiểu, phải bằng cái sự yêu thương. Các con hiểu chưa? Bằng cái vô ngã, chứ không phải bằng cái bản ngã. Các con hiểu không? Kể cả khi các con muốn dạy con cái của con, hay muốn dạy người vợ, người chồng của mình, thì cái cách nói nó cũng rất là phải làm cẩn thận. Nếu không là nó làm cho cái sự xích mích nó càng ngày nó càng tăng lên. Mình không biết cách nói, là thậm chí là vợ chồng đang nghĩ chuyện rất là nhỏ, nhưng mà chuyện nhỏ bé nó xé thành to, và chuyện to nó thành là không thể cứu vãn được.
Nhưng mà nguyên nhân thì nó rất là đơn giản, nhưng lại không biết làm cho đơn giản đi, không biết cách làm cho nó chuyện bé coi như không có, chuyện to làm cho nó nhỏ lại. Các con hiểu không? Bởi vì các con phải biết đấy, những cái từ trường tham sân si, những cái từ trường nóng giận bực tức bên trong con đều là do Thượng Đế Ngài đẩy vào. Mà trong những cái lúc nóng giận đấy, cái từ trường Thượng Đế cứ đẩy liên tục vào người con ấy, làm con không làm chủ được, rất là khó làm chủ được, rất là khó làm chủ được nếu như các con không nhẫn nại, im lặng, hướng vào bên trong để quan sát cái từ trường đó, phân tích từ trường đó. Cho dù Thượng Đế có đẩy từ trường mình nói với người nọ người kia, thì nếu mà cái từ trường đấy mình nói mà Thượng Đế đẩy từ trường là mình nói với người nọ người kia, thì mình phải quán chiếu xem nếu mình nói ra như vậy thì cái người nghe họ có tham sân si không, có nọt lỗ tai họ không, và họ sẽ phản ứng như thế nào. Nếu mình quán chiếu và mình thấy rằng khi mình nói ra như vậy nó sẽ gây ra sự hiểu nhầm, rồi nó gây ra cái sự bức xúc với người đó, rồi nó gây ra cái sự gọi là khó chịu với người đó, nó gây ra sự hiểu nhầm, nó gây ra sự tức giận, thì mình không nói. Mình sẽ chọn những ngôn từ nào đó mình nói để cho cái người kia họ nghe, họ thấy được cái sai của họ, họ nghe mà họ không cảm thấy là bị thiếu sự tôn trọng. Các con hiểu chưa? Cho nên ta mới viết cho con cái bài thơ đấy. Cái bài thơ đấy rất là quan trọng, bởi vì ta thấy rất là nhiều những cặp vợ chồng, thậm chí là bố mẹ con cái sống trong một gia đình nhưng mà lại thường xuyên gây ra những cái chuyện hiểu nhầm, dẫn đến cái tình trạng gọi là cứ hờn trách, giận hờn lẫn nhau, đi vào đúng sai phải trái thật giả, cho đến lúc ấy gọi là không thể cứu vãn được. Chẳng hạn như cái bạn Mimi ở bên Đức ấy, trước đây hay vào nhóm mình đăng bài ấy, chẳng hạn như là cái Bồ Tát đó mặc dù là tu hành cũng rất là tốt, nhưng mà ngược lại ấy, đứa con của Bồ Tát này thậm chí là không muốn nhìn mặt mẹ luôn, bỏ nhà ra đi, không muốn nhìn mặt mẹ, không quay về nhà. Đấy. Thậm chí là bạn My này cố tình đến cái trường đó để gặp con, nhưng mà con nó không ra. Các con hiểu chưa? Bởi vì cái cách nói, cái cách dạy nó không uyển chuyển, nó không khai ngộ, nó chạm đến cái lòng tự ái tự tôn của đứa con, thành ra đứa con nó không muốn nhìn mặt luôn. Và bạn ấy cũng chưa biết cách hóa giải, con hiểu chưa? Đấy, thậm chí là rất là nhiều lần nhờ ta hóa giải cái chuyện này, người ta chỉ cách cho như vậy, con hiểu chưa? Nhưng mà bạn ấy chưa làm được, nhưng mà viết ra thì như đúng rồi, nên ta khảo mấy lần cái là tuột luôn. Bởi vì còn sống với cái bản ngã, còn sống với cái tôi, còn chấp đúng chấp sai, nhìn chưa thông, không nhìn thấy tất cả mọi người đều là Phật. Các con phải thực sự thấy con mình là Phật, vợ mình là Phật, chồng mình là Phật, bố mẹ mình là Phật. Nhưng mà và hiểu cái điều quan trọng nhất là các con phải hiểu cái cách vận hành của Thượng Đế bên trong tâm các con, và cái cách vận hành của Thượng Đế ở hình tướng người khác. Các con hiểu chưa? Bởi vì Thượng Đế Ngài khảo con nó siêu diệu lắm, nó vi diệu lắm. Ngài cứ che con lại xong Ngài khảo, thành ra rất khó để con nhận diện ra được cái điều này. Các con hiểu không? Cho nên tất cả mọi cái suy nghĩ nó xuất hiện trong tâm trí đầu óc các con ấy đều không phải do não nó tự nghĩ ra, mà đấy là từ trường Thượng Đế đẩy vào. Ngài đẩy vào thì nó trong ấy nó có nhiều từ trường sáng suốt, các con hiểu chưa? Từ trường mê lầm, từ trường bản ngã, từ trường vô ngã. Thì trên bước đường tu hành để con
thăng hoa bắt buộc các con phải chọn những cái từ trường tích cực, chọn những cái từ trường sáng suốt, chọn những cái từ trường gọi là uyển chuyển khai ngộ, thì các con mới biết dung hòa được tất cả các mối quan hệ, các con mới biết gọi là hóa giải những cái từ trường xấu thành từ trường tốt, hóa giải thù thành bạn, hóa giải chuyện xấu thành chuyện tốt, rồi hóa giải từ đen thành trắng. Các con hiểu chưa? Còn các con không biết ý, thì các con sẽ biến thành tốt lại thành xấu. Tức là nhiều khi họ có ý tốt với mình, họ nói mình với cái sự tốt, nhưng bởi vì họ không biết cách nói, hoặc là nói những cái câu mà nó dễ gây ra cái sự hiểu nhầm, thành ra là ý tốt của họ lại được chuyển hóa thành cái sự suy nghĩ hiểu nhầm, cho nên họ mới tức tối. Các con hiểu không? Cho nên ta kể cho con nghe cái câu chuyện, câu chuyện của bạn Nhàn này. Bạn Nhàn hay là tất cả các con ấy, trong cuộc sống con nó không thể là không tránh khỏi những cái sự sai lầm như vậy. Là nhiều khi mình vô tình hay mình buột miệng mình nói ra với những cái từ ngữ ấy, nó gây sự hiểu nhầm, gây sự chia rẽ, nên nó mới chạm đến cái lòng tự ái của người khác. Thành ra là cuộc sống vợ chồng nó cứ khổ, cuộc sống giữa bố mẹ con cái nó cứ hiểu nhầm, mâu thuẫn. Nên tại sao bạn Nhàn, bạn ấy, ngày hôm qua, mấy ngày nay ta khai sáng cho bạn đã thông suốt rồi, bạn đã nhận ra cái lỗi của bạn rồi. Mà bạn Nhàn trước đây bạn không biết bạn nói với con bạn như nào, mà con nó bỏ nhà ra đi. Đấy, ra đi nó ở riêng. Đấy, hay là nói với chồng như nào, làm chồng giận hờn. Các con hiểu chưa? Chứ hôm qua ta mới nói với con Nhàn ấy, bây giờ con ngồi thiền, ngày hôm nay con ngồi thiền không, chỉ cần ngồi thiền quán chiếu lại tất cả những cái lời nói của mình, những cái việc làm hành động của mình từ xưa đến giờ mà nó gây ra sự mâu thuẫn với người khác. Ngày hôm nay con thành tâm con ngồi thiền và con quán chiếu lại xem mình sai ở chỗ nào. Đấy. Và trong buổi ngồi thiền này tuyệt đối con không được thấy cái sai của họ, mà chỉ thấy cái sai của mình, chỉ thấy cái lỗi của mình thôi. Tức là không nhìn lỗi người khác mà chỉ nhìn lỗi của mình trong tất cả những cái cuộc nói chuyện từ xưa đến giờ với con cái, với chồng, với bố mẹ hay với anh em bạn bè mà nó gây ra cái sự sứt mẻ tình cảm. Thì ngày hôm nay con ngồi thiền, con quán chiếu lại xem là nhớ lại tất cả những câu chuyện đó, những cái lời nói đó, nó dẫn đến cái sự chia rẽ, nó gây nên cái sự hiểu nhầm, nó gây nên sự xích mích. Ngày hôm nay con thực sự con quay ở bên trong để con quán chiếu lại xem mình chót nói như thế nào, mình nói như nào mà để họ phải hiểu nhầm như thế. Con hiểu chưa? Chính các con cũng vậy. Sau cái buổi pháp ngày hôm nay, ngồi quán chiếu lại tất cả cuộc đời của con từ nhỏ cho đến lúc lớn, cho đến bây giờ, xem nào những cái lần ấy mà các con gây ra cái sự hiểu nhầm, thù oán, xích mích với người khác, thì ngày hôm nay các con cứ ngồi quán chiếu lại tất cả, mà con chỉ thấy lỗi mình mà không thấy lỗi người khác. Xem là mình sai ở câu nói nào, sai ở chỗ nào mà nó dẫn đến cái sự hiểu nhầm, xích mích như vậy. Và trong cái lúc này các con phải thực sự là không được phán xét cái lỗi của họ, mà chỉ phán xét cái lỗi của mình thôi. Bởi vì nếu một người khai ngộ, một người biết nói những lời uyển chuyển hoặc biết nhẫn nhịn, thì ngay cả những cái người mà họ hiểu nhầm mình, họ nói những cái lời không hay với mình,
thì mình vẫn biết cách gọi là nhẫn nhịn và chuyển hóa nó. Các con hiểu chưa? Bởi vì cái bài pháp này nó vô cùng quan trọng trong cuộc đời của các con từ giờ trở đi, để con sống hòa thuận, vui vẻ với tất cả anh em, bạn bè, người thân của mình. Người khác họ có thể nói ra những cái lời hiểu nhầm, nói ra những cái lời có thể là buột miệng, vô tình hay cố ý động chạm đến bản ngã của con thì ta có thể chấp nhận được. Nhưng các con đã nghe những cái bài pháp của ta rất là nhiều rồi. Đấy. Và ta đã chỉ dạy cho từng ni từng tí một rồi, mà các con vẫn không biết cách để kiểm soát mình. Các con nên nhớ là kiểm soát mình, kiểm soát cái tâm của mình, kiểm soát cái đầu óc của mình, và kiểm soát cái từ trường tiêu cực mà Thượng Đế đẩy vào ấy, thì các con chưa biết áp dụng thực hành những gì ta chỉ dạy. Và các con chỉ thực sự có được sự bình an, hạnh phúc, vui vẻ, hòa đồng với người khác khi và chỉ khi các con thực sự hiểu chính con người thật của các con, hiểu được cái cách vận hành của Thượng Đế bên trong tâm của con, và hiểu được cái cách vận hành của Thượng Đế ở hình tướng khác. Bởi vì cái cách vận hành của Thượng Đế ở hình tướng khác ấy, chỉ cần sơ hở ra một tí gì thôi, động chạm đến bản ngã của người đó, là Thượng Đế sẽ đẩy từ trường suy nghĩ trùng trùng duyên khởi trong đầu họ. Đấy. Nhiều khi họ không nói ra, các con không biết được, nhưng ta biết rõ. Các con hiểu chưa? Nhiều khi họ cứ giữ trong lòng ấy, xong là ngày hôm nay một chút, ngày mai một chút, ngày kia một chút, nó cứ ấp ủ ở trong tâm của họ ấy, đến lúc nó bùng phát lên. Con hiểu chưa? Mà họ thì không biết cách chuyển hóa. Chẳng hạn như con Nhàn ấy, từng tâm sự với ta. Đấy, chẳng hạn như ngày trước ấy, chồng bạn ấy hả, tức là vợ chồng sống hòa thuận bình thường, nhưng mà sau này những cái chuyện hiểu nhầm, những cái chuyện xích mích nó cứ xảy ra. Chẳng hạn như có một hôm mẹ bạn ấy đến nhà bạn ấy chơi. Đấy, thì chồng bạn ấy, cái hôm đấy là mẹ bạn chuẩn bị đi về. Các con hiểu chưa? Thì chồng bạn ấy cứ nhìn vào camera, camera ở trên màn hình. Thì bạn bạn Nhàn ấy, bạn nói với chồng bạn cái gì? Ý nói là anh không phải theo dõi, tức là mẹ bạn sẽ không lấy bất cứ một cái gì đâu. Các con hiểu chưa? Ngày hôm nay bà về đại loại như vậy, thì ngay khi ấy, khi bạn nói ra, hiểu, bị chồng táng cho một trận, hình như là sứt cái răng hay là vêu mồm gì đấy, ta không biết. Các con hiểu chưa? Đấy, nhưng mà nhiều khi bạn Nhàn trong trường hợp đấy là bạn ấy chưa được nghe bài pháp này. Chưa hẳn cái việc chồng bạn ấy nhìn mẹ bạn camera là có ý theo dõi để xem là mẹ bạn có lấy cái gì không, chưa hẳn đã là như vậy. Nhưng ấy, ở vấn đề ở đây ấy, là khi bạn Nhàn nhìn thấy chồng của mình theo dõi, nhìn trên camera, nhìn mẹ bạn trên camera, thì ngay khi ấy cái vị Phật bên trong của bạn ấy đẩy từ trường cho bạn biết rằng chắc là chồng đang theo dõi mẹ qua màn hình, qua camera, để xem mẹ mình có lấy gì không. Các con hiểu chưa? Đấy, chưa hẳn đã như vậy, nhưng mà chỉ cần sơ hở ra như vậy, rồi vị Phật bên trong của bạn ấy đẩy từ trường suy nghĩ vào trong cái tâm trí đầu óc của bạn Nhàn. Rồi bạn Nhàn đến khi bạn ấy, khi mà Thượng Đế đẩy cái từ trường như vậy, thì bạn không quán chiếu, rồi bạn cho đấy là đúng, bạn mặc nhiên coi như là đúng là chồng mình đang theo dõi,
mẹ mình qua camera. Các con hiểu chưa? Nhưng ở hình tướng chồng bạn ấy đang theo dõi mẹ bạn qua camera, nó không hẳn là theo dõi như cái cách mà bạn nghĩ. Con hiểu chưa? Cái vấn đề là nó không khớp ở chỗ này. Cho nên khi mà bạn ấy nói ra với chồng bạn như vậy, tức là ý nói là anh không phải theo dõi chồng mẹ tôi không lấy cái gì cả, đại loại như vậy. Thì khi bạn nói với chồng bạn như vậy là nó chạm đến cái lòng tự ái của người ta, xúc phạm đến người ta. Ý người ta không có như vậy, nhưng nói ra như vậy, mà cho dù có ý của người ta như vậy không được bóc mẽ ra. Trong trường hợp này bóc mẽ ra là chạm đến lòng tự ái người ta, là bị ăn đòn. Các con hiểu chưa? Đấy, cho nên là các con phải rất là cẩn thận. Trong trường hợp đấy, nếu cho dù mình có đúng là như vậy thì mình cũng không nên nói ra. Các con hiểu chưa? Khi mà nói ra như vậy mà mình chưa biết chắc chắn trong tâm người ta nhìn camera như vậy là có ý gì, mình chưa biết được, nhưng mình lại suy diễn như vậy. Mà cái sự suy diễn ở đây là không phải bạn suy diễn mà Thượng Đế đẩy từ trường suy diễn vào trong đầu bạn như vậy, rồi bạn vội tin là như vậy. Con hiểu chưa? Cho nên là khi nói ra mới bị ăn đòn. Đấy. Và chính cái khúc mắc đó nó gây nên cái sự hận thù, nó làm cho mối quan hệ gọi là bị như kiểu là bị hiểu nhầm một cách sâu sắc. Con hiểu chưa? Và rất là khó để mà hàn gắn lại được. Xong là thỉnh thoảng Thượng Đế lại đẩy từ trường suy nghĩ cho nhớ lại những câu chuyện như vậy. Các con hiểu chưa? Lại đẩy từ trường suy nghĩ. Ở hình tướng bạn nhàn thì cứ đẩy cho từ trường suy nghĩ. Mình nói ra vậy xong bị chồng phục thúc đánh nhau một trận. Con hiểu chưa? Còn ở hình tướng người chồng thì thỉnh thoảng Thượng Đế lại đẩy từ trường vào trong đầu óc người chồng, là đấy, nó hiểu nhầm như vậy. Đấy, nó xúc phạm như vậy. Con hiểu chưa? Thành ra hai bên cứ hiểu nhầm mà không mang ra ngồi lại cùng với nhau nói chuyện để giải tỏa cho nhau. Cái sự hiểu nhầm nó cứ ở trong người, nó cứ giữ ở trong lòng, mà không ai mạnh dạn ngồi lại nói ra, giải bày ra để hóa giải cái sự hiểu nhầm này. Thành ra cái sự quan hệ vợ chồng này, cái mối quan hệ giữa vợ chồng này nó một cái sự rạn nứt mà không thể hàn gắn được. Nhưng nó rất dễ hàn gắn được khi mà biết rồi, biết Thượng Đế gọi là nhiều khi nói gì chứ Ngài chơi xỏ mình. Các con hiểu chưa? Đấy, Ngài cứ che con lại, xong Ngài cứ đẩy từ trường lung tung như vậy, buộc các con phải chọn những cái từ ngữ khi nào nói và khi nào không được nói, lúc nào nói lúc nào không, khi nào cần phải im lặng bỏ qua, khi nào phải giải bày ra, và giải bày ra bằng cách nào, nói ra bằng cách nào mà hai bên đều có sự thấu hiểu, thông cảm và tha thứ cho nhau thì mới hóa giải được. Còn không mỗi người cứ giữ trong tâm của mình ấy những cái suy nghĩ như vậy, những cái suy nghĩ sai lệch về nhau ấy. Con hiểu chưa? Bởi vì ở hình tướng người chồng thì Thượng Đế đẩy ra một cái suy nghĩ khác, còn ở hình tướng một người vợ, Ngài đẩy ra một cái suy nghĩ khác. Nó làm cho hai bên cứ hiểu nhầm, và cái sự hiểu nhầm này càng lúc càng bị đẩy lên đến lúc không thể hàn gắn được. Các con hiểu chưa? Đến lúc là coi nhau như kẻ thù, mặc dù trước đó gọi là yêu nhau tha thiết, gọi là thề non hẹn biển, anh yêu em yêu anh, trọn đời yêu anh, có kiếp sau em cũng vẫn lấy anh, vân vân. Con hiểu chưa? Nhưng mà khi hai cái bản ngã sống với nhau, đấy, bắt đầu là gì? Thượng Đế sẽ chơi trò chơi của Ngài. Đấy, tức là Ngài sẽ đẩy từ trường cho người kia hiểu như thế này, đẩy từ người kia hiểu sai này. Đấy, cứ dần dần nó cứ mỗi ngày một tí rồi cuối cùng là đang từ yêu nhau thắm thiết, không thể gọi là không ở gần nhau ấy, con hiểu, không lấy được với nhau, gọi là thề sống thề chết. Nhưng mà lấy được nhau rồi thì biết là sẽ biết. Con hiểu, các con hiểu chưa? Bởi vì các con cứ bị cái màn vô minh che lại, cứ bị Thượng Đế đẩy từ trường vào trong tâm trí của mình,
Đấy. Nói ra những cái lời nó gây sự chia rẽ, nó gây nên sự thù hận, nó gây nên sự hiểu nhầm, nói ra những cái lời mà nó động chạm đến bản ngã của người khác, nói ra những cái lời mà chạm vào lòng tự ái, tự tôn của người khác. Các con hiểu chưa? Cho nên các con phải thực sự hiểu cái cách vận hành của Thượng Đế. Và ta kể cho con nghe một câu chuyện mà chính cuộc đời ta đã từng gặp ấy, các con hiểu chưa? Tức là hồi đấy ta khoảng độ 5 tuổi hay 7 tuổi gì đấy, thì mẹ ta cãi nhau với một chị con là bác, chị tên là chị Gấm, các con hiểu chưa? Thì trong cái cuộc cãi nhau đấy thì chị ấy có nói rằng gì? Ý nói là con bà cái thỉnh thoảng xuống, thường xuyên đến ăn rình nhà tôi ấy. Tức là gì? Tức là mẹ ta thì đi làm, và đi làm về muộn, có khi là đi làm từ sáng đến tối mới về. Đấy, cho nên là người ta thì đến nhà bác chơi, thì đến bữa ăn thì bác thương, bác gọi vào ăn bình thường, không có chuyện gì, chị cũng quý mến. Con hiểu chưa? Nhưng đến khi cái sự cãi nhau, nhà ta với chị đấy cãi nhau, thì chị đấy buột miệng nói ra, ý nói là con bà ăn rình nhà tôi thế nọ kia. Bởi vì chị đấy lúc đấy còn nhỏ, con hiểu không? Thì ta chỉ nghe thấy một câu như vậy thôi. Đấy, nghe câu chị nói như vậy, kể từ ngày đó trở đi, kể từ giây phút đó trở đi, không bao giờ ta xuống ăn cơm nhà bác đó. Bác đó có mời kiểu gì có mời kiểu gì đi chăng nữa, hoặc là có cỗ có bàn, công to việc lớn, có khi bố mẹ ta em ta xuống ăn cỗ, nhưng mà ta thì tuyệt đối không bao giờ là không bao giờ. Bởi vì sao? Lúc đấy ta có năm hay 7 tuổi, thì lúc đấy nó đã có cái lòng tự trọng như vậy rồi. Các con hiểu chưa? Đấy, một đứa trẻ 5-7 tuổi hay là 6-7 tuổi, 8 tuổi gì đấy, nó có cái lòng tự trọng như vậy rồi. Tức là khoảng 10 năm hay 15 năm liên tục không bao giờ xuống nhà bác đó ăn cơm nữa. Thậm chí là đến có ngày giỗ to, giỗ ông hay là làm cái gì đó mà bố mẹ xuống ăn cỗ rồi mang cái đồ ăn về từ nhà bác ấy về cho ta, nhưng mà ta tuyệt đối không ăn là không ăn. Các bạn hiểu chưa? Bởi vì nó chạm vào cái lòng tự ái của ta. Nhưng mà hồi đấy thì ta không biết. Bây giờ em biết là Thượng Đế chỉ cần có một cái cớ thôi, chỉ cần có một cái cớ gì đó, Ngài sẽ đẩy từ trường tự ái vào người đó. Nó tùy từng người, không phải ai cũng vậy. Các con hiểu chưa? Cho nên là các con phải biết rằng khi các con nói ra bất cứ một cái từ ngữ nào ấy, thì các con phải rất là cẩn thận, nếu không sẽ chạm đến cái lòng tự ái, tự tôn của họ. Bởi vì các con nhìn họ với cặp mắt là cái người đấy tên là A, là B, là C, là D, là hình tướng đó, nhưng không phải vậy. Bởi vì thật ra là không, họ tất cả đều là Thượng Đế. Các con hiểu chưa? Tất cả đều là Phật, cho nên họ có cái lòng tự tôn, tự đại rất là cao. Đấy, và họ chưa phải là người tu hành, cho nên họ cứ sống với cái tôi, sống với cái ta, sống với lòng tự ái như vậy. Cho nên là con phải vô cùng là cẩn thận. Con hiểu không? Khi mà ta giảng cho con cái bài pháp ngày hôm nay, các con sẽ hoàn toàn ngộ ra rất là nhiều vấn đề. Trong bất kể con nào đang nghe cái bài pháp này, thì hãy quán chiếu lại tất cả những cái lời nói của mình với người thân bạn bè, với chồng vợ, với con cái, mà những cái lần đó nó gây ra cái sự xích mích hiểu nhầm ấy, nên các con hãy quán chiếu lại hết để xem là mình sai ở chỗ nào, cái ngày hôm đấy mình nói những cái lời gì gây nên cái sự hiểu nhầm, gây nên cái sự xúc phạm, rồi gây ra cái sự chia rẽ hận thù. Con hiểu không? Cho nên tất cả các cặp vợ chồng
mới đầu lấy nhau rất là hạnh phúc, nhưng sau đó thành địa ngục. Cho nên là sau hôn nhân là một nấm mồ, là ở cái chỗ này, sau hôn nhân là địa ngục. Các con hiểu chưa? Trước khi chưa cưới thì lúc nào cũng nhớ nhung mong chờ được về với nhau, được sống cùng nhau, để cùng nhau xây dựng vun đắp hạnh phúc. Nhưng mà sống với nhau rồi, về với nhau rồi thì bắt đầu là hai cái bản ngã này nó cứ va chạm, nó cứ được cọ sát. Mà những cái người không khôn khéo, không khôn ngoan thì không thể chuyển hóa được những cái xích mích đó, và những cái xích mích đó nó càng ngày nó càng lớn lên, rồi đến một lúc gọi là phải ly dị, thậm chí là phải ly thân, thậm chí anh một giường tôi một giường. Đấy. Thậm chí là không muốn nhìn mặt nhau, và thậm chí có những cặp vợ chồng gọi là đã giết hại lẫn nhau, cũng chỉ bởi vì cái sự hiểu nhầm này đây. Bởi vì ở hình tướng người chồng thì ngài cho hiểu thế này, ở hình tướng người vợ ngài cho hiểu thế kia. Thế hai bên nó không tìm được tiếng nói chung, bởi vì cứ nói ra là dập đi, rồi không cho nhau cơ hội để ngồi với nhau bình tĩnh phân tích từng ly từng tí một. Không ai chịu nhận cái sai về mình, ai cũng cho mình đúng. Các con hiểu chưa? Thế thì làm sao có tiếng nói chung được? Và cái cách tốt nhất ấy, mà các con muốn chuyển hóa được người chồng người vợ của mình ấy, hoặc chuyển hóa được con cái của mình ấy, thì đầu tiên mình sai mình phải nhận sai đã. Mình không nhận sai thì còn lâu người vợ mình họ mới nhận sai, còn lâu đứa con nó mới nhận sai. Các con hiểu chưa? Đấy. Mặc dù nó biết nó sai nhưng nó không nhận sai. Đấy. Các con hiểu chưa? Các con phải nhớ được cái nguyên tắc này. Muốn có một cái cuộc sống ấm êm hạnh phúc, hòa đồng với người thân bạn bè của mình, thì mình sai thì mình phải nhận là mình sai. Mình sai thì mình phải xin lỗi người đó, xin lỗi trực tiếp luôn. Ủa, ngày hôm nay, cái ngày hôm đấy giờ đấy em chót nói cái lời sai như thế này, lúc đấy em không được sáng suốt, vô tình xúc phạm đến anh, vân vân. Các con hiểu chưa? Tức là mình sai, mình thực sự nhận sai. Các con hiểu chưa? Thì khi mình đã là một cái tấm gương như vậy, mình sai mình nhận sai và mình sửa sai, thì đương nhiên cái người chồng người vợ hay là con cái của mình, họ sẽ nhìn đó để họ học hỏi mình, và họ cũng sẽ nhận sai. Mình sai mình nhận sai thì không có cớ gì họ sai mà họ cứ bảo vệ họ cái đúng của họ. Không, các con hiểu chưa? Không có chuyện đó, không có ai bảo thủ như vậy. Các con hiểu chưa? Nếu con thật tâm nhận sai về mình. Cho nên ta từng kể với con một câu chuyện. Ngày xưa ấy, lúc đấy ta đang học lớp 10, cái thầy giáo dạy văn lên dạy văn ấy, không biết có ai đó nói câu gì xúc phạm đến thầy. Ta không còn nhớ câu đó nữa, con hiểu chưa? Nhưng mà thầy đang đi, thầy nghe có ai đó xúc phạm đến thầy, nhưng thầy không biết đích xác ai. Đấy. Nên khi thầy ngồi ghế rồi, thầy bảo ai vừa nói câu lúc nãy đứng dậy. Cả lớp không ai đứng dậy cả. Không, cái người nói không đứng dậy để nhận sai mình, và những cái người nghe thấy cái người kia nói thì cũng sợ, không dám tố cáo cái người kia nói. Các con hiểu chưa? Thầy bảo hôm nay nếu mà không có ai đứng lên nhận sai, nhận là mình nói câu đó, thì thầy sẽ không dậy nữa, thầy cứ ngồi thế này cho đến khi nào phải có ai đó đứng lên nhận cái sai, nhận lỗi thì thầy mới dậy. Thế ta thì không nói, các con hiểu chưa? Ta cứ ngồi ta chờ mãi chẳng có ai đứng lên nhận. Các con hiểu không?
Thế là ta mới đứng lên ta nhận: thưa thầy, con lúc nãy con nói câu đó, con thành tâm xin lỗi thầy. Đấy, thầy cười hình như thầy biết được là không phải ta nói, nhưng mà thầy sau đó thầy vui vẻ thầy dạy, thầy giảng. Các con hiểu chưa? Qua đây các con hiểu là gì? Bởi vì thầy là thầy giáo, thầy dạy tiên học lễ học văn, tức là không tôn trọng thầy thì làm sao mà thầy muốn dạy những cái hay, các con hiểu chưa? Lại còn xúc phạm thầy, cho nên thầy bắt buộc phải tìm ra ai đó. Nhưng khi ta đứng lên thì cái bản ngã của thầy cũng được vuốt ve một chút, các con hiểu chưa? Bởi vì thầy đã nói là bây giờ không ai đứng lên nhận sai thì thầy sẽ không dạy. Mà cái này là đúng, các con hiểu chưa? Gặp phải ta thì ta cũng làm như vậy, các con hiểu chưa? Đấy, qua đây các con phải biết rằng ấy, thậm chí có những lúc ấy mình không sai, mình cũng nên nhận lỗi, rồi sau đó mình giải bày sau. Các con hiểu chưa? Và trong cuộc đời ta nhiều lần ta đã làm như này, thậm chí biết mình không sai nhưng nhận lỗi. Nhận lỗi ở đây là gì? Là để cho cái mối quan hệ này nó được nó không bị sứt mẻ, và chuyển hóa nó từ xấu thành tốt, từ hiểu nhầm cho đến hiểu nhau hơn. Thì cái nhận sai này, mình không sai nhưng mình nhận sai này, nó không phải là hèn yếu, mà nó là một sự dũng cảm, một sự bao dung. Các con hiểu chưa? Để giữ lại cái mối quan hệ tốt đẹp này. Các con hiểu chưa? Bởi vì cái lúc đó người ta khăng khăng người ta đúng thì thôi mình nhận mình sai, mất gì đâu. Các con hiểu chưa? Cái quan trọng nhất là cái tình cảm bạn bè, hay cái tình cảm vợ chồng, cái tình cảm cha con được giữ lại. Các con hiểu không? Cho nên các con phải biết rằng ai cũng có cái bản ngã, ai cũng có cái tôi. Và chính những người này phần lớn họ không hiểu được cái sự vận hành của Thượng Đế trong tâm họ, rồi họ cứ chạy theo những cái từ trường tiêu cực, hiểu nhầm, nên nó mới gây ra sự xích mích không đáng có, nó gây ra sự hiểu nhầm không đáng có. Thì thôi bây giờ mình biết là như vậy rồi thì mình hãy là người hóa giải tất cả những cái chuyện đó. Cho nên là ta mới có một bài pháp cho con ấy. Một người tu khai ngộ, một người đã hiểu được cái sự vận hành của Thượng Đế bên trong tâm mình và trong tâm người khác, thì có thể sống dung hòa với tất cả mọi thành phần trong xã hội. Cho dù người đó là người cướp, người đó là người ác, người đó là một người đẻo cáng thế nào, thì cái người khai ngộ này vẫn sống hòa đồng vui vẻ được. Các con hiểu chưa? Bởi vì cái người khai ngộ sẽ biết khơi gợi những cái bản tính thiện lương trong con người kia. Bởi vì người khai ngộ luôn luôn biết rằng bên trong ai cũng có Phật, bên trong ai cũng có những cái phẩm chất tốt đẹp, nhưng bởi vì tham sân si mạn nghi đố kỵ mà họ bị che lấp đi mà thôi. Đấy. Cái phần tốt trong con người họ, cái phần người bên trong con người họ, chỉ cần có một ai đó hiểu, tôn trọng và khơi gợi nó ra. Các con hiểu chưa? Thì cái phẩm chất tốt đó nó sẽ được đơm hoa kết trái, được bung nở. Các con hiểu chưa? Cho nên các con khi biết được cái điều này rồi thì mình đừng có động chạm vào những cái bản ngã của họ, đừng moi những cái phẩm chất xấu ác bên trong họ ra, mà những cái phẩm chất xấu ác của họ mình hãy bỏ sang một bên, đừng động chạm vào nó, mà mình chỉ khơi gợi những cái bản tính hiền lương, những bản tính từ bi bác ái, bao dung tha thứ bên trong họ, và để họ thấy họ có giá trị trong cuộc đời này, có giá trị đối với mình và có ích
thì tự nhiên ấy họ sẽ sống theo cái chiều hướng đó. Các con hiểu chưa? Cho nên tu hành nó không khó. Khó cái là con có thường xuyên sống được với cái sự sáng suốt sẵn có bên trong mình không? Các con có thường xuyên sống với cái bản tâm từ bi bác ái, bao dung tha thứ sẵn có bên trong mình không? Đấy. Nó khó cái là các con có còn chấp đúng chấp sai nữa không? Nó khó một cái là các con có biết dùng những cái lời nói uyển chuyển và dùng mọi những cái phương pháp để hóa giải, biến đổi từ xấu thành tốt, từ đen thành trắng, từ hiểu nhầm cho đến hiểu nhau nhiều hơn. Các con hiểu chưa? Cũng giống như nếu mà nói rộng ra, các con hiểu chưa? Ngày xưa nước Việt Nam với nước Mỹ đánh nhau gọi là 20 năm trời. Các con hiểu chưa? Nhưng bây giờ nước Mỹ với nước Việt Nam gần gũi nhau vô cùng và giúp đỡ hỗ trợ nhau cùng phát triển về mọi mặt. Các con hiểu chưa? Đấy là gì? Đó là do các lãnh đạo của hai nước đã biết chuyển hóa thù thành bạn. Thế qua đó các con phải biết rằng gì? Cái gì cũng có cách chuyển hóa được. Đấy, một đất nước mang không biết bao nhiêu là bom đạn sang đánh nhau với nước mình, gây thù chuốc oán với đất nước mình, nhưng cuối cùng nhờ sự nhẫn nhịn khéo léo của các lãnh đạo hai nước hàn gắn những vết thương chiến tranh, bỏ qua quá khứ cùng hướng đến tương lai, mà mối quan hệ giữa Việt Nam và Hoa Kỳ càng ngày càng tốt đẹp, càng ngày càng bền vững và càng ngày càng hiểu nhau hơn, tôn trọng quyền lợi ích quốc gia của nhau hơn và làm bạn, mà để cho tất cả các nước khác phải nhìn vào học hỏi con nhé. Và trong cuộc sống này cũng có rất là nhiều chuyện, những câu chuyện cảm động mà họ cũng biến thù thành bạn. Các con hiểu chưa? Thế con phải mở tâm ra học. Chuyển thù thành bạn nó không khó. Cái vấn đề là con có dám nhận sai không? Có dám từ bỏ cái bản ngã này đi, bỏ cái tôi này đi, để ngồi lại để trò chuyện với chồng, với con của con, hay với những ai mà con cảm thấy là trước đây có sự hiểu nhầm sâu sắc. Mà con nào mà dám làm những cái điều đó, muốn chuyển hóa cái điều đó, thì cái người đó rất là dũng cảm. Con hiểu chưa? Cái người dũng cảm là gì? Từ bỏ cái tôi, từ bỏ cái ta, từ bỏ cái bản ngã của mình để sống hòa đồng với mọi người, để sống hòa bình với mọi người, để sống với sự yêu thương mọi người. Các con hiểu không? Cho nên con nào mà dám làm điều này, cái người đấy tu hành rất là khai ngộ và có niết bàn ngay tại đây và bây giờ. Đấy, mà con nào mà không hiểu được cách vận hành của Thượng Đế, còn giữ cái tôi cái ta, sai không dám nhận, sai không dám sửa, rồi cứ khăng khăng bảo vệ là mình đúng, người kia sai, rồi không dám thừa nhận, không dám đương đầu, không dám chuyển hóa những mối quan hệ, từ thù trở thành bạn, thì những con đấy còn cái bản ngã lớn lắm. Con này có tu hành, có thăng hoa, hay là có nhìn thấy trời thấy Phật, thì nó vẫn ở bên ngoài. Nó chưa phải là một người vô ngã thực sự, nó chưa phải là một người gọi là khai ngộ uyển chuyển, chưa phải là một người thực sự chứng nghiệm một cái điều là gì?
mình với họ là một, mình với họ là một, và thực sự là một. Mình với họ là một, nếu mà thực sự biết mình với chồng là một rồi thì thực sự các con sẽ có những cách chuyển hóa, biến đổi bằng nhiều phương tiện, bằng nhiều phương pháp. Nhưng mà nó cũng không dễ, nó đòi hỏi các con phải có trí huệ và phải biết sử dụng tất cả mọi phương tiện để làm việc đó. Cho nên ấy, có những người họ đến với gia đình ta nhỉ, họ là những cái người, là những cái thành phần ở ngoài xã hội không tốt, con hiểu, nhưng đến ta vẫn sống bình thường, sống hòa nhã, rồi họ rất là tôn trọng ta, ta rất là tôn trọng họ. Nhưng mà ngược lại, chẳng hạn như bạn nhàn nên bạn nhìn thấy là bạn sợ, bạn chưa tiếp xúc thôi là bạn đã sợ rồi, bởi vì bạn nhàn, bạn chưa hiểu được con người bạn, các bạn hiểu chưa? Mà ai ai cũng sợ luôn, tất cả những người sống trong gia đình ta hoặc những cái người đến làm cho gia đình ta đều sợ những cái người đó này. Nhưng mà ta không có sợ, bởi vì ta thấy rằng bạn ấy vẫn tốt, có những cái phẩm chất vô cùng tốt bên trong. Đấy, mà chẳng qua là không có ai đó khơi gợi, không có ai hiểu bạn. Có con hiểu không? Cho nên nếu mà không biết cách nói, các con không biết chọn những từ ngữ để nói, thì có những cái việc ấy, có những mối quan hệ tốt lại thành xấu. Mình nói ra, mặc dù nói ra từ cái tâm tốt, từng cái ý tốt, nhưng mà nó lại thành xấu. Con Nhàn có trên nhóm không nhỉ? Con chào thầy ạ, con chào các của ta. Con Nhàn là một cái nhân chứng rất là sống động trong cái bài pháp ngày hôm nay ấy. Và chính vì con Nhàn ấy mà ta mới khai sáng cho con về cái bài pháp này. Mà ta biết ấy, trong tất cả các con đều có những cái chuyện nó xảy ra như vậy với người vợ, người chồng của mình, hay với con cái của mình, hay với hàng xóm của mình, với bạn bè của mình. Nhưng bởi vì ta tiếp xúc với con Nhàn, gọi điện qua điện thoại, nói chuyện, và có những câu chuyện của bạn ấy, nó xảy ra như vậy, xong bạn xin ta lời khuyên, cho nên là ta mới khai sáng cho bạn mấy hôm nay. Và hôm nay bạn ấy nhắn cho ta là gì, các con nghe này. Tức là con chào thầy ạ, hôm nay là ngày mùng 5 tháng 11. Việc trong nhà cũng đang ngổn ngang, nhưng con thấy thầy viết bài nên lớp dạy dỗ chúng con từ cách cư xử với ân nhân trong nhân thế. Con quán chiếu lại cuốn phim cuộc đời con nhận thấy bấy lâu nay con đang sống trong vô minh, bởi con không biết nói lời ái ngữ. Các con hiểu chưa? Nói những cái lời từ ái dễ nghe đấy, con nói những cái lời yêu thương đấy, các con hiểu chưa? Để ân nhân buồn đã nhập vào từ trường tham sân si. Tức là khi các con không biết nói những cái lời ái ngữ, nói những lời dễ nghe, rồi nói những cái lời yêu thương, thì thành ra cho dù người đó có là ân nhân của mình, có là bạn của mình, có là chồng của mình, họ cũng sẽ nhập vào từ trường tham sân si. Cho nên khi họ nhập vào từ trường tham sân si thì cái ngọn lửa ấy nó đã bùng lên, làm con cũng nhập vào từ trường tham sân si. Bởi vì sao? Có một cái nguyên tắc như là khi con nói những cái lời nó gây ra sự hiểu nhầm,
thì Thượng Đế sẽ đẩy cái từ trường tham sân si vào người kia. Thì khi mà Thượng Đế đẩy vào từ trường tham sân si vào người kia, và người kia cũng nhập vào từ trường tham sân si, nói ra những lời tham sân si, thì ngay lúc đấy Thượng Đế sẽ đẩy tiếp từ trường tham sân si vào các con và con nhà. Đấy, cho nên hai lúc này là hai cái từ trường tham sân si, hai cái bản ngã bắt đầu nó rống lên đây, các con hiểu chưa? Mà không biết rằng đều là do Thượng Đế cũng đẩy vào. Các con hiểu chưa? Bởi vì chỉ cần một trong hai đối phương nói những cái lời hiểu nhầm, nói những cái lời mà vô tình nó chạm vào bản ngã của người khác, là lập tức Thượng Đế Ngài sẽ đẩy từ trường hiểu nhầm vào trong tâm người kia, hiểu sai cái ý ban đầu của người kia, rồi lúc đấy cái người đấy nhập vào từ trường tham sân si, và ngay khi đó Thượng Đế lại đẩy từ trường tham sân si vào luôn bạn nhà. Con hiểu chưa? Cái cách điều hành của Thượng Đế là như vậy, các con hiểu chưa? Mà các con không biết, các con cứ nhập vào. Cái khổ là khổ ở chỗ này. Ngọn lửa ấy đã bùng lên, làm con cũng nhập vào từ trường tham sân si. Khi con được thầy khai sáng, con đã nhận ra lỗi của con, biết nói gì đây khi lời nói đã buông ra rồi. Lúc này con chỉ biết gửi lời xin lỗi với tất cả các Bồ Tát trong gia đình Minh Sư Tịnh Quang, và ở ngoài nước những ân nhân đã đến với con trong cuộc đời này. Một lời xin lỗi chân thành từ bên trong, mong các Bồ Tát và ân nhân hãy tha thứ lỗi lầm, bởi chúng ta cùng là con một cha, cùng một nguồn cội. Nhận ra rồi, xin các Bồ Tát và ân nhân mở lòng từ bi tha thứ cho nhau, vì xuống thế cũng chỉ là đi học, qua bài học để nhận biết ra là không có mình trong đó, mà tất cả đều do cha đã xuyên qua hình tướng của mọi người để cho nhân sinh một bài học. Các con hiểu không? Con Diệu Hải có thể chia sẻ cái câu chuyện giữa con với cháu của con được không? Tức là cái bài pháp của ta cần một cái nhân chứng nó cụ thể để nó minh họa cho cái bài pháp này nó rõ ràng hơn. Con cứ mạnh dạn con nói ra. Con bật mic lên con ơi. Con không bật mic nên làm sao mà con nói ai nghe được? Dạ, con xin bạch với thầy cùng với lại tất cả các Bồ Tát trong lớp, là trong thời gian qua thì em công việc trong gia đình nó cũng nhiều cái nó cũng còn đang khúc mắc. Thì em có một con cháu là bạn Thủy đấy, bạn Thủy mới vào lớp đấy, gọi em là gì. Thì cháu có đến đây để học ở chỗ em làm nghề, thì em có nói với cháu là vấn đề là em cũng đang khó khăn, thì cũng nhờ cháu để cháu giúp đỡ để vượt cái cuộc sống. Nó bắt đầu đang nhập vào từ trường cảm xúc ấy. Từ trường này Thượng Đế đang đẩy vào thôi, con đừng có nhập vào từ trường cảm xúc này. Dạ. Thì khi cháu đến đây học thì nó cũng có nhiều cái nó xảy ra, thì cháu đến đây học ở chỗ em thì nó ít khách, thì là cháu nó cũng không học được, thì nó có đi chỗ khác. Thì chính vì cháu nó nói với em về cái vấn đề là nó không nói với em là đi học chỗ khác, mà nó chỉ bảo là nó không đến chỗ em học nữa. Nhưng khi đến chỗ bạn ấy đi chỗ khác học ấy, thì cái người ở chỗ khác người ta nói cái câu là tay nghề còn non lắm, làm sao đã làm được, phải làm ở đây 1 năm. Thì em cũng vô tình em nói ra cái câu là cháu mới thấy cháu làm được vài bộ mà cháu tưởng trời mưa như thế đã đủ nước. Thì
cũng chỉ nói cái câu đấy thôi, nhưng mà bạn ấy đã nhập vào từ trường thì em cũng chỉ nghĩ là em nói cái câu đấy để là gọi là cái từ nó kiểu là nói về là bạn cũng chưa phải là đã làm được, nhưng mà bạn ấy nhập vào từ trường và bạn ấy quay ra bạn ấy đối xử lại, bạn nói em rất là nhiều cái, nó cũng nhiều câu nó cũng không ấy lắm, thì giữa em với cháu có những cái sự sâu sát, nên hôm qua là các Bồ Tát có bảo với em là hôm nay vào Zoom phải bảo cháu để vào ấy, thì em có tránh, em bảo là để cho thầy mời bạn ấy vào, nhưng hôm nay thì bạn hôm nay vừa ra cho em thì bạn ấy ra để lấy đồ nghề về, để nói chung là để đi chỗ khác học, thì em cũng chỉ biết vậy, câu chuyện thì nó cũng chỉ có thế, thì là chúng em cũng có câu đi câu qua câu lại, thì em cũng tâm em thì em không có gì, em chỉ nghĩ rằng là em nói câu đấy chỉ để là nghĩ là bạn ấy tay nghề vẫn còn non thì cũng bảo cháu thế thôi, chứ không suy nghĩ là như thầy khai sáng cho em là em nói câu đấy là để chạm đến lòng tự ái của bạn ấy, thì bạn ấy đã quay ra thì nói chuyện với nhau và cũng không muốn đi tiếp nữa, thì câu chuyện nó chỉ có vậy thôi chứ không có gì cả. Thì con cũng nhận Vâng, bây giờ con nhìn con lại. dạ Rồi con nói tiếp đi. thầy. Dạ, thì hôm nay cháu cũng vừa ra đây để lấy đồ nghề về, thì chúng con cũng vẫn bình thường thôi, nhưng mà con cũng ngại từ hôm đấy này con cũng không nói chuyện với cháu mấy, sẽ không nói chuyện với cháu nữa, thì con cũng tâm sự với thầy, thì thầy có khai sáng cho con như thế, thì lúc sáng nay thì con tự dưng con thấy có từ trường về viết bài, thế con đang viết, thì con đang viết dở đến đấy thì là con chẳng may con chạm vào cái nốt gửi, mà sao con đã thu về rồi mà thầy vẫn đọc được của con. Bởi vì là con Ok, viết không chưa sao xong, con. Thì con viết chưa xong mà câu cú của con nó không ra gì, con sợ. rồi không sao ấy, các con phải biết đấy. À, quan hệ của con Nhàn với cháu của con Nhàn rất là tốt đẹp bấy lâu nay, hai bên rất là nể nhau, yêu thương nhau, các con hiểu chưa? Nhưng bởi vì cái câu chuyện hôm nọ giữa con Nhàn và cháu của con Nhàn, mà bạn Nhàn bạn chỉ vô tình bạn sử dụng cái lời nói nó không được chuẩn, không khai ngộ, không uyển chuyển, không biết cách nói. Có xe này đó. Không biết cách nói, thành ra nó chạm đến cái lòng tự ái, chạm đến cái lòng tự tôn của cháu bạn ấy, con hiểu chưa? Có nghĩa là gì? Cháu của bạn Nhàn đến đấy học, đến chỗ bạn Nhàn học thì cũng học sơ sơ rồi, mà cũng làm cũng tạm tạm rồi, con hiểu chưa? Nhưng đi đến chỗ khác ấy, thì cái chủ tiệm nai khác nói là tay nghề như vậy thì phải học 1 năm nữa thì mới làm được, chứ chưa là cái gì cả. Thì cháu của bạn Nhàn có tâm sự lại với bạn Nhàn như vậy, thì đáng lý bạn Nhàn phải nói những cái lời khích lệ, nên đành lại gọi là lại nói theo cái chiều hướng là cháu tưởng như vậy đã được rồi. Tức con Nhàn nói nguyên văn cái câu đấy sao? Mưa Con gió bảo là con bảo là nếu đi đến cái chỗ cái bạn khác để làm thì bạn ấy phá được khoảng 4-5 bộ móng một lúc ấy, thì là không, con chỉ cần bạn ấy nói về. cái câu đấy rồi, ta khai sáng cái câu đấy thôi, không cần nói rằng câu mà con nói Dạ, mưa như thế nào. con bảo là cháu mới thấy trời mưa một tí mà đã tưởng đủ nước, con bảo một câu đấy. Các con phải nghe cái câu này nhá. Cái câu này ấy, bạn Nhàn ví von, nó không có sai, nhưng mà nó vô tình chạm đến cái bản ngã của người ta, các con hiểu chưa? Bởi vì cháu của bạn Nhàn là một người rất là thông minh, chẳng hạn như học 1 hiểu 10. Đấy. Chứ không phải là cái người học chậm, các con hiểu chưa? Tất nhiên là học nai như vậy thì cũng chưa vào đâu cả, cũng chưa làm được cả, nhưng mà đáng lý trong trường hợp này hôm nọ bạn Nhàn nói thế, trong trường hợp đấy con phải nói như thế nào? Ta nói với con Nhàn như này, trong trường hợp con phải nói như thế này, bởi vì con thừa biết cháu của con rất là thông minh, học 1 hiểu 10, thì mình chỉ cần nói này này, dì nghĩ cháu không cần phải học đến 1 năm đâu,
bởi vì cháu rất là thông minh, cháu chỉ cần cố gắng học 1, 2, 3 tháng là cháu sẽ làm được, chứ không phải mất 1 năm như cái chủ tiệm nai kia họ nói đâu. Các con hiểu chưa? Thì cái lời nói này là một cái lời nói khích lệ, cái lời nói này là biết mình biết người. Các con hiểu chưa? Thì không bao giờ cháu của bạn ấy phản ứng lại một cách gọi là tiêu cực. Các con hiểu chưa? Nhưng bởi vì không biết nói thì lại nói kiểu là mưa như vậy mà đã đổ nước à. Các con hiểu chưa? Tức là nói câu nó mang cái tính chất gọi là xúc phạm, xúc xỉa, chạm đến lòng tự tôn tự ái của người khác. Các con hiểu chưa? Thì ngay khi ấy ông Thượng Đế ông đẩy cái từ trường vào bạn nhàn kia không còn bình tĩnh nữa. Con hiểu chưa? Không còn sáng suốt nữa, nói ra những cái lời nó gây ra cái sự chia rẽ hiểu lầm. Các con hiểu không? Trên qua cái việc này nó chỉ là một cái câu chuyện rất là nhỏ thôi, nó không có đáng gì thôi, nhưng mà tự nhiên là nếu mà không biết cách nói thì cái mối quan hệ đang là tốt đẹp nó sẽ làm cho xích mích, hiểu nhầm, giận dỗi, không còn hợp tác với nhau nữa. Các con hiểu không? Đây là một câu chuyện. Còn con nói tiếp với câu chuyện mà chồng con nhìn camera ấy. Hôm đấy con nói với chồng con cái câu như nào? Con nói nguyên văn cái câu đấy thôi. Con hôm đấy thì con thấy anh ấy đứng ở trước camera, anh cứ nhìn mẹ con đi trong nhà, anh cứ nhìn theo. Thì con cũng chỉ bảo là anh ơi mai mẹ đi Ostrava nhưng mà mẹ không mang cái gì đi đâu. Thì con đang đứng đấy con bế con thì anh ấy quay ra anh bực anh đánh con. Có gãy răng con? Con gãy 2 cái răng thầy. Gãy 2 cái răng. Con hiểu chưa? Vâng. Đấy các con hiểu chưa? Chỉ vì một cái lời nói gọi là xúc phạm đến người khác, tức là chỉ thấy chồng mình nhìn camera, nhìn mẹ mình qua camera xong nói với chồng là anh ơi mai mẹ đi không thấy cái gì đâu. Con hiểu chưa? Anh không cần phải theo dõi đại loại như vậy, con hiểu chưa? Đấy. Thì nhận ngay quả đấm gãy 2 răng, con hiểu chưa? Cho nên là tự con làm khổ của con. Các con hiểu chưa? Mà bạn nhà là hay có cái kiểu nói sóc như vậy, con hiểu chưa? Mà vẫn chưa chừa, con hiểu chưa? Đấy, mới ngày xưa sóc chồng như vậy dặm, vừa rồi mới sóc cháu của mình nữa, con hiểu chưa? Vì cách nói đấy, con hiểu chưa? Là gây ra sự tự ái rất là cao đối với người khác. Con hiểu chưa? Đấy, cách nói đấy là nói với chồng con là dễ bị ăn đòn, mà đã bị ăn đòn rồi, gãy 2 cái răng rồi mà vẫn không nhận ra bài học. Đấy, cho nên các con tránh cái kiểu nói sóc. Các con hiểu chưa? Bởi vì thật ra các con không biết được chồng con nhìn camera có ý theo dõi như vậy không. Mà cho dù chồng con có ý theo dõi như vậy mà con bóc mẽ ra như vậy cũng vẫn bị ăn đòn như thường. Tức là mình khơi gợi cái tính ác trong người ta ra. Các con hiểu chưa? Đáng lý mình cho dù mình có nhìn thấy cái tính ác của người ta có cái tâm ác như vậy thì mình đừng có nhìn vào đó, mình phải khơi gợi cái tính hiền lương, cái bản tính nhân từ tốt đẹp trong con người ta ra. Đằng này mình không khơi, mình đi khơi gợi những cái tính ác của người ta, tính xấu trong người ta. Khơi gợi cái tính xấu ra thì cái tính xấu của họ nó nòi ra nó đấm ra gãy 2 cái răng. Cho nên gieo nhân nào gặt quả đấy ngay. Con khơi gợi cái lòng tốt yêu thương của chồng con ra thì cái lòng tốt tình yêu thương của chồng con nó sẽ bộc phát ra. Còn con khơi gợi cái tính ác trong chồng con ra thì sẽ nhận lại được cái tính ác trong chồng con ra. Các con hiểu chưa? Ta có thể chỉ ra những cái tính ác của người khác nhưng ta biết cách nói, ta vừa đấm ta vừa xoa thì con hiểu chưa? Đấy. Và ta chỉ cho họ để họ nhận sai, để cho tốt cho cuộc đời của họ, và ta phân tích có trước có sau, mà ta phân tích từ trong tâm của họ ra thì họ phải phục. Các con hiểu chưa? Còn các con nói đây là nói bằng cái bản ngã, nói bằng cái sự sân hận, nói bằng cái tôi, nói bằng cái sự gọi là sóc xỉa, khinh chê,
mới bị ăn đòn, các con hiểu chưa? Cho nên là các con phải thực sự rút ra bài học, không có là có khi đi cả hàm răng cũng có ngày, các con hiểu chưa? Chứ đừng nói hai cái răng, các con hiểu chưa? Ta cũng chịu luôn đấy, con hiểu chưa? Trong trường hợp đấy là phải xin lỗi luôn, con hiểu chưa? Là phải chạy, giống như bạn Thu ấy, bạn rất là khôn, bạn Diệu Thu ấy, tức là nhiều khi cũng sắp chồng nhưng mà chuẩn bị tâm lý chạy, con hiểu chưa? Đấy, tức là sẽ giữ một khoảng cách chạy, con hiểu chưa? Tức là bài gọi là trong 36 kế là kế chạy là nhanh nhất, kế chuồn là nhanh nhất, con hiểu chưa? Tức là sắp chồng nhưng mà chuẩn bị tư thế chạy rồi. Còn nếu lần sau con vẫn chưa sửa được cái tính nói sóc này thì hãy học bạn Thu, bạn chia sẻ cho cái kinh nghiệm gọi là chuẩn bị tâm thế để chạy, con hiểu chưa? Hoặc là có đánh không với tới được, con hiểu chưa? Bạn Thu ăn có chiêu đấy, bạn khi bạn sắp chồng bạn nhưng bạn có cái chiêu gọi là dự phòng, con hiểu chưa? Chuẩn bị chạy, con hiểu chưa? Chạy xong là bỏ đi mấy ngày hương chồng thì gọi về, con hiểu chưa? Bạn Thu bạn sắp chồng bạn kinh lắm nhỉ, nhưng bạn có cách, con hiểu chưa? Cứ đứng ra khoảng cách, có đánh cũng không tới. Mà có tới rồi ta cũng chạy mất rồi, con hiểu chưa? Chạy thì mấy ngày, ở mấy ngày thôi chồng phải nghĩ lại phải gọi về. Nhưng mà con Thu nhá, con Thu phải qua cái bài pháp này con phải biết ngồi lại với chồng nói chuyện một cách rất là vui vẻ, hòa đồng. Nhiều khi tại sao các con cứ bảo là anh ấy không cho con nói, cứ nói là câu nào anh đã dọc rồi. Nhưng cái nghệ thuật nói chuyện là gì? Hãy lắng nghe đối phương nói đã, để cho đối phương nói hết, giải bày ra hết đã, rồi sau đó mình hãy nói, các con hiểu chưa? Hoặc nói cái lúc mà họ đang vui vẻ một chút, hoặc nói lúc mà mình cảm nhận là họ sẵn sàng nghe, họ sẵn sàng thấm thì hãy nói. Còn thấy họ đang cương cương như vậy, năng thượng đế cũng đang đẩy từ trường xuống, cái cương lên, hiểu chưa? Đang cái bản ngã, đang cái tôi to đùng to đoàn, thì lúc đấy là con nói nước đổ lá khoai, con hiểu chưa? Nên hãy lựa lời nói lúc nào, thời điểm nào. Đấy, chứ không phải là cứ thấy đúng là nói đâu. Đấy, cho dù các con nói đúng đi chăng nữa nhưng mà phải chọn thời điểm, các con hiểu không? Mà không chọn thời điểm là nói nó không vào, các con hiểu chưa? Cho nên là các cụ ngày xưa có câu ấy mà các con không biết áp dụng thực hành: đàn ông xây nhà, đàn bà xây tổ ấm. Đấy, các con hãy nhớ câu này và khắc cốt ghi tâm. Và có một câu nữa các cụ mà dạy ấy, các con hiểu chưa? Tức ấy, cãi nhau đầu giường thì phải làm hòa cuối giường. Các con hiểu, tức là các con phải chọn những cái thời điểm nào đó để con làm hòa, các con hiểu chưa? Đấy, chọn những thời điểm mà chồng đang vui vẻ hạnh phúc, hoặc đang ân ái mình, hoặc đang chiều chuộng mình, hoặc đang vô ngã, đang vui vẻ, lúc đấy nói là chồng dễ nghe lắm, hiểu chưa? Cho dù bảo thủ mấy thì cũng vẫn lắng nghe. Nhưng mà nói cái lúc người ta đang cương lên, người ta đang muốn bảo vệ cái tôi, người ta đang bảo vệ cái đúng của họ, thì các con cứ nói đằng giờ, mặc dù họ biết các con nói đúng nhưng mà cứ nói cái kiểu sóc, người ta sẽ nói kiểu sóc lại, không muốn nghe, không tin. Nghe xong biết là biết vợ mình nói đúng đấy, nhưng mà cứ phải phang lại một câu cho nó. Bản thân các con thế, nhiều khi biết mình rõ ràng biết mình sai rồi, chồng nói hay ai đó, nhưng mà cứ phải cố cãi lại một câu cho mình đúng lại, hiểu chưa? Chính các con cũng vậy thì người khác cũng như vậy. Thì khi các con hiểu được cái như vậy rồi thì các con sẽ hiểu được người khác, chứ đừng nói là họ bảo thủ mà chính mình bảo thủ, các con hiểu chưa? Cho nên các con sống với nhau nó cả một cái nghệ thuật. Đấy, bằng cái sự chân tình, nghệ thuật sống, và có những phương pháp nhẫn nhịn, khi nào nói khi nào không. Tức là cái đấy các con phải vận dụng trí huệ rất là nhiều, vận dụng sự sáng suốt của mình rất là nhiều, rồi phải biết sử dụng cái thanh gươm của mình. Đấy, nói những lời mà khai ngộ chặt là phải biết chặt,
nếu mà chặt ngã người khác mà không biết cách là nặng gãy 2 cái răng, các con hiểu chưa? Tức là chặt ngã người khác đấy, bạn Diệu Hải ấy, là chặt ngã người khác nhưng mà chặt cây kia nó không đổ nhưng mà mình gãy 2 răng, đi 2 răng, bạn hiểu chưa? Xong vẫn cứ cho mình đúng, bạn hiểu chưa? Đấy, cho nên các con phải thực sự thấy là cái sai của mình. Thấy mình chưa đủ khôn khéo, chưa đủ khôn ngoan, chưa biết cách nói không đúng thời điểm, không đúng lúc, không đúng nơi, đúng chỗ thì nó sẽ giảm tác dụng đi rất là nhiều. Ở đây ta thấy như con Phương Thư này là rất là khéo léo, con hiểu chưa? Con Huệ cũng thế, con hiểu. Tức là một số con cũng rất là khéo léo, hay là con Diệu Nhã cũng thế, rất là khéo léo trong cái vấn đề gọi là xử sự với chồng mình, với người thân của mình. Tức là các con phải biết khéo léo uyển chuyển, nếu không là cứ mối quan hệ nó càng ngày nó càng không tốt. Nhưng mà nhiều khi mà mình nhún nhường không biết cách thì ở hình tướng kia ông Thượng Đế ông sẽ đẩy từ trường cho người chồng mình cưỡi cổ đè đầu mình. Các con hiểu chưa? Ở đây ấy, mà các con phải biết làm sao ấy, nói làm sao để cho đối phương không cưỡi cổ đè đầu mình. Đấy. Chứ còn nếu mà không biết cách ấy, là người chồng mình hoặc người vợ mình lại cưỡi cổ đè đầu mình. Nên Diệu Nhã cũng từng như vậy nhỉ. Tức là nhiều khi mình cứ khiêm nhường quá, nhũn nhặn quá, sợ hãi quá, thành ra là chồng mình lại cưỡi đầu đè cổ mình. Trong những trường hợp mà mình làm đúng vẫn cứ phản đối. Mình tu hành ăn chay làm lành tránh dữ, nhịn ăn thanh lọc, nhưng mà chồng vẫn cứ phản đối. Nên có lần bạn Diệu Nhã bạn ấy thanh lọc cơ thể, các bạn hiểu chưa? Nhưng bạn không dám kể với chồng bạn, là vì kể chồng bạn ấy, thì chồng bạn không cho, rồi chửi mắng thế nọ kia, rồi thế nọ kia đủ chuyện. Nên có lần người ta xui bạn, lần này con phải cương quyết, con nhịn ăn thanh lọc như thế này, con cứ nói thẳng với chồng con để chồng con yên tâm. Chồng con có thể là lúc đầu phản đối, nhưng mà thấy con nhịn được 15 ngày 21 ngày thì chồng con từ chỗ phản đối sẽ quay sang phục con. Bởi vì cái mà con làm được mà chồng con không làm được thì chồng con sẽ phục con. Nhưng mà sau lần đó bạn nghe ra, bạn mạnh dạn bạn nói với chồng bạn và bạn cương quyết bạn thực hành cái nhịn ăn đấy, thì chồng bạn từ chỗ mà trước đây hay gọi là giám sát cái việc tu hành của bạn thế nọ thế kia, sau cái đợt nhịn ăn thanh lọc với bạn cương quyết bạn làm tới cùng, bởi vì bạn thấy đúng rồi bạn nói thẳng với chồng bạn, thì chồng bạn từ chỗ mà giám sát bạn quay sang phục bạn nhiều hơn, và để cho bạn tự do tu hành thoải mái hơn trước. Các con hiểu chưa? Bởi vì chồng bạn đã thấy đúng. Các con hiểu chưa? Chồng bạn đã thấy bạn đã làm được những cái việc mà người khác khó làm được, bản thân chồng bạn cũng không làm được. Các con hiểu chưa? Cho nên có những cái lòng tốt của mình hay các con làm đúng thì các con cứ mạnh dạn nói ra với chồng con của mình, hoặc cái tâm tốt của mình, cái tâm yêu thương của mình đối với chồng với con thế nào thì con cứ nói ra. Nếu các con không nói ra thì chồng các con không hiểu, con các con không hiểu, thậm chí là sẽ hiểu sai đi. Các con hiểu chưa? Rồi hiểu sai đi các con sẽ ấm ức, bởi vì tôi thương anh như vậy nhưng mà anh lại cứ hiểu nhầm tôi như vậy. Thương không nói ra thì làm sao người chồng mới hiểu được, con mình hiểu được. Nên thương hãy nói ra, vừa nói ra vừa bằng hành động, vừa bằng lời nói, thì tự nhiên nó như nước cam nồ rưới lên những cánh đồng khô hạn của họ. Các con hiểu chưa? Và họ cảm thấy họ được yêu thương, họ được trân trọng, thì đương nhiên họ sẽ xử sự lại với mình bằng tình yêu thương, bằng sự trân trọng. Các con nhé. Cho nên nhiều người
có tình yêu thương bên trong rất là nhiều đối với người thân bạn bè của mình, nhưng lại không nói ra, không giải bày ra để cho đối phương biết. Rồi ai cũng giữ cái sự hiểu sai, hiểu lệch về đối phương của mình, mà không ngồi lại chia sẻ, mở lòng. Thì đối phương không hiểu được, các con hiểu không? Cho nên thật ra không có cái gì là không thể con nhé. Các con phải nhớ, không có gì là không thể. Các con hoàn toàn có thể chuyển hóa được tất cả mọi mối quan hệ, từ xấu thành tốt, từ hiểu nhầm thành ta hiểu nhau hơn, yêu nhau hơn, từ chỗ không yêu nhau, ghét bỏ nhau thì có trở thành là yêu nhau nhiều hơn và tôn trọng nhau nhiều hơn, là do cách các con thể hiện. Có khéo léo không, có uyển chuyển không, có biết dùng cái thanh gươm trí huệ sẵn có bên trong của mình để mà dung hòa tất cả các mối quan hệ, để sống hòa bình, hòa hợp, yêu thương, tôn trọng, trân quý lẫn nhau không? Và ta không cần biết các con tu hành cao đến cỡ nào, ngồi thiền đi đó đi đây thấy ánh sáng hào quang rực rỡ như thế nào, nhưng các con không biết chuyển hóa mối quan hệ từ xấu thành tốt, không làm cho tất cả các mối quan hệ của mình trong gia đình, xã hội, người thân, bạn bè được chuyển hóa theo chiều hướng tốt lên, thì cái sự tu hành này nó vẫn ở mang tính chất là tốt cho mình nhưng mà chưa tốt cho tất cả. Các con hiểu chưa? Đấy. Các con tu hành thế nào ấy, mà đối phương họ phải cảm nhận được, họ phải biết được người này tu hành thực sự là thăng hoa, thực sự là vô ngã, thực sự là có tình yêu thương, thực sự có sự tôn trọng tất cả mọi người. Đấy. Và có cái sự bao dung, từ bi bác ái, từ bi hỷ xả, thực sự người ta phải cảm nhận qua lời nói, hành động, việc làm. Thế từ đó người ta sẽ tôn quý mình, trân trọng mình và yêu thương mình nhiều hơn. Các con hiểu không? Thôi, buổi khai sáng của ta hôm nay cho các con tới đây. Các con cố gắng lắng nghe, đi nghe lại và áp dụng thực hành. Và ngày hôm nay, trong 1, 2, 3 ngày tới, các con ngồi thiền, quán chiếu lại tất cả các mối quan hệ, quán chiếu lại tất cả những cái nỗi lầm mà bấy lâu nay mình mắc phải, nó gây ra sự hiểu nhầm, xích mích đối với tất cả mọi người. Quán chiếu lại tất cả mà chỉ thực sự thấy lỗi mình, không thấy lỗi người, chỉ nhìn lỗi mình thôi và sửa lỗi mình, không thấy lỗi người khác, thì các con sẽ tu hành nó vượt bậc hẳn lên. Đấy. Tức là các con phải sẵn sàng thành thật với chính mình. Chẳng hạn như con Nhàn, qua mấy lần ta khai sáng cho mấy buổi như thế, quay vào bên trong ngồi thiền, quán chiếu lại tất cả những cái lời nói, hành động, việc làm của mình bấy lâu nay gây ra sự chia rẽ, hiểu nhầm, xích mích, quán chiếu lại hết và chỉ thấy lỗi mình, không thấy lỗi của người khác, thì ngay khi ấy các con mới có sự thăng hoa vượt bậc. Còn không các con sẽ cứ đi vào cái đúng sai, đi vào cái sự hận thù, đi vào những cái xích mích, nó cứ ứ ở trong tâm, nó không thoát ra được. Cho nên có tu hành nó cũng không thăng hoa vượt bậc được. Con hiểu không? Và khi các con quán chiếu những cái lần mà gây ra cái sự xích mích như vậy, mình hãy đưa ra một giả thiết, nếu như thời gian quay ngược lại thì ngày hôm đấy mình sẽ nói những cái lời nào để không gây ra cái sự xích mích đó. Chẳng hạn như trước đây mình chót nói ra những cái lời nào mà nó gây ra sự xích mích, bất hòa, hiểu nhầm, tranh cãi, cấu xé lẫn nhau như vậy, thì nếu thời gian quay ngược lại thì mình sẽ nói những cái lời như thế nào, mình sẽ xử sự như thế nào, mình sẽ hành động như thế nào để chuyển hóa cái mối quan hệ đó nó thành tốt đẹp. Đây là bài toán cho các con. Các con hãy làm lại cái bài toán đó và
những cái bài toán trong cuộc đời tiếp theo các con hãy áp dụng thực hành, quán chiếu để mình chuyển hóa tất cả mối quan hệ từ xấu thành tốt, con nhé, từ đen thành trắng, từ bất hòa, hiểu nhầm cho đến chỗ gọi là thông cảm, hiểu nhau nhiều hơn và có tình yêu thương tôn trọng lẫn nhau nhiều hơn. Các con hiểu chưa? Cho nên ta bảo các con là gì? Yêu người chính là yêu mình, thương người chính là thương mình, tôn trọng người khác chính là tôn trọng mình, thiếu sự tôn trọng người khác chính là không tôn trọng mình. Đấy, mình chỉ nói những lời thiếu sự tôn trọng người khác thôi, nhận ngay lại một quả đấm gãy 2 cái răng. Các con hiểu chưa? Rồi nhận ngay lại chẳng hạn như là cái sự gọi là trả treo lại của cô cháu luôn. Các con hiểu chưa? Tức là mình tại mình, vấn đề đây là mình phải thực sự thấy tại mình. Ngày hôm nay điện nói với cháu, hôm đấy gì nói những cái lời này nó không đúng, gì xin lỗi. Đấy, một câu như vậy thôi, tự nhiên mình dẹp bỏ cái bản ngã của mình, chặt cái bản ngã của mình, và tự nhiên là mình, cái mối quan hệ đấy được hàn gắn trở lại và nó sẽ tốt đẹp hơn, có nhiều yêu thương hơn, có nhiều sự tôn trọng lẫn nhau nhiều hơn. Các con hiểu không? Thôi, chào con, chúc các con thân tâm thường an lạc, tu hành thăng hoa, nhận được nhiều tình yêu thương từ Phật tổ tối cao, từ Minh Sư Tịnh Quang, niềm vui niết bàn hạnh phúc ngay tại đây và bây giờ, khi không có những sự xung đột trong tâm mình và sự xung đột mình với người khác. Và tất cả mọi xung đột nào đi chăng nữa đều có cách chuyển hóa từ chỗ không hiểu nhau thành hiểu nhau nhiều hơn, yêu thương nhau nhiều hơn và che chở cho nhau nhiều hơn, là do mình các con nhé. Cho nên ta đã từng nói với con ấy, hạnh phúc không có khó, không ai mang đến cái khổ cho mình ngoài chính mình. Các con không những không lại tự mang đến cái khổ cho mình, còn mang cái khổ cho người khác. Các con hiểu chưa? Làm cho cuộc sống gia đình, vợ chồng, con cái nó đi vào chỗ bất hòa, nó đi vào chỗ địa ngục, nó đi vào chỗ không còn có tiếng nói chung. Các con hiểu chưa? Cho nên cái bài thơ mà ta mới sáng tác cho các con ấy, các con mang ra đọc, cái lúc này các con sẽ ngấm nhiều hơn, và các con cố gắng học thuộc cái bài thơ này để áp dụng vào trong cuộc sống vợ chồng, con cái của con và trong tất cả các mối quan hệ của con. Từ đó và con cố gắng sống với tánh biết, quay vào bên trong, hiểu được sự vận hành của Thượng Đế bên trong tâm của con và Thượng Đế ở hình tướng khác. Các con hiểu chưa? Phải hiểu được cái cách điều hành của Ngài thì các con mới chuyển hóa được tất cả các mối quan hệ. Còn không hiểu được cái cách điều hành của Thượng Đế thì không bao giờ chuyển hóa được. Tại sao đệ tử của Đức Phật, Đức Chúa tụng kinh, niệm kinh ra rả nhưng mà có chuyển hóa được các mối quan hệ đâu? Bởi vì không được khai sáng đến chỗ tận cùng thâm sâu này. Các con hiểu chưa? Thế làm sao chuyển hóa được? Các con hiểu không? Cho nên là đây là chìa khóa cho sự khai ngộ, và đây là chìa khóa để con mở toang cánh cửa để con có niềm an vui, hạnh phúc, niết bàn ngay tại đời này, ngay tại trong gia đình của mình, ngay tại với người thân của mình, con nhé. Dạ, con xin phép được đọc bài thơ của ân sư vừa gửi là gia đình là tổ ấm ạ. Ta chúc cho gia đình các con ngày càng hạnh phúc ấm êm, mọi người luôn yêu thương đùm bọc, tôn trọng giúp đỡ nhau nhiều hơn. Các con ơi, hạnh phúc không có khó. Nếu biết ta ở trong tâm mỗi người, ta vừa khảo vừa khai sáng trong tâm để các con có nhiều bài học. Nhưng các con không hiểu ta điều hành, nên cứ tưởng có mình rồi nhập ngã, chạy theo từ trường tham sân si, tự làm khổ mình và cả người thân.
Các con hãy bao dung độ lượng, chỉ nói lời yêu thương giúp đỡ, tôn trọng sống hài hòa uyển chuyển, đừng gây ra hiểu lầm trách móc. Trước khi nói, suy nghĩ thật chín chắn để không làm tổn thương mọi người. Nhưng than ôi, nhân sinh cứ nhập ngã, ai cũng cho mình đúng, người sai, nên tranh luận hơn thua phải trái, rồi giận hờn chẳng muốn nhìn nhau. Các con ơi, ai cũng là Phật, đang bị màn vô minh chụp lại, rồi chạy theo từ trường tiêu cực mà Thượng Đế đẩy vào đẩy ra, nên khổ ải sống trong địa ngục, khiến gia đình chẳng còn ấm êm. Biến gia đình thành thiên đàng tại thế, nơi yêu thương tổ ấm để đi về. Muốn như vậy thực hành lời ta dạy, sống từ bi hỷ xả yêu thương. Từ trường đến con là người quan sát, rồi quán chiếu chọn từ trường tích cực. Khi nói ra phải rõ ràng minh bạch, không gây nên sự hiểu lầm khó chịu. Chót nói sai thì mạnh dạn xin lỗi, rồi lần sau con mới sáng suốt hơn. Các con phải nói những lời khích lệ, khơi gợi bản tính hiền lương, luôn có trong tâm mỗi người. Có góp ý cũng phải lựa lời, để người nghe thấy lọt lỗ tai, để người nghe thấy họ được tôn trọng. Họ sẽ sửa sai, sống hướng thiện như con, thì xung đột chẳng xảy ra bao giờ. Nhà đang cháy, xin đừng mang xăng tưới, nói những lời mát rượi để dập đi. Nhà đang yên, xin đừng châm ngòi nổ, nói lời yêu thương, hài hước vui đùa, để tiếng cười niềm vui dài bất tận được nhân lên từ sự vun bồi. Ai khéo tu thì hạnh phúc gia đình luôn ngập tràn niềm vui bất tận. Ở trong đó ai cũng được tôn trọng, được yêu thương, được chính là mình. Nhưng cũng phải nhẫn nhịn khiêm nhường, hòa cái tôi riêng vào đại gia đình. Minh sư Tịnh Quang, UBC Cộng hòa Séc, ngày 4 tháng 11 năm 2023. Chúng con xin cảm tạ ơn ân sư cho bài thơ rất là có ý nghĩa này. Chúng con sẽ cố gắng áp dụng thực hành trong cuộc sống để được tu hành thăng hoa. Chúng con xin cảm tạ Ngài. Nhiều khi các con rất là mong muốn có một gia đình hạnh phúc, có một sự hòa ái yêu thương giữa mình với tất cả mọi người, nhưng cũng chỉ bởi vì các con không hiểu cái cách vận hành của Thượng Đế trong tâm các con và trong tâm mọi người. Các con không hiểu, thành ra các con hay bị chạy theo cái từ trường mà Thượng Đế đẩy vào, tức là buột miệng nói ra rồi gây ra cái sự hiểu nhầm, chia rẽ không đáng có. Thành ra các con hãy cố gắng đọc đi và đọc lại bài thơ này, thấu hiểu, lắng nghe và áp dụng thực hành trong cuộc sống con, thì ta đảm bảo rằng không có mối quan hệ nào là không chuyển hóa được. Cho dù người đó trước đây có hiểu mình sai cỡ nào đi chăng nữa, cho dù người đó có làm ma vương, có là quỷ dữ đi chăng nữa, thì trong ma vương hay trong quỷ dữ nó vẫn có phần người, phần thánh thiện, phần lương thiện sẵn có. Chỉ chờ cho những ai đó biết điều đó và khơi gợi nó lên. Các con hiểu chưa? Thì nó sẽ sáng bừng lên. Cũng như cái ngọn đèn nó đang nụi tắt ấy, các con chỉ vặn nhỏ thôi, khêu gợi cái bấc lên thôi, thì cái ánh sáng nó sẽ bừng lên. Các con hiểu chưa? Thì cái tính lương thiện trong tâm mỗi người cũng vậy, ai cũng có. Chỉ là các con có biết cách khơi gợi cái tình yêu thương của chồng, của con, của mọi người không? Các con hiểu chưa? Bằng sự tôn trọng, yêu thương, hiểu mình, hiểu người, trăm trận trăm thắng, bách trận bách thắng các con nhé. Rồi chào con.